Vậy tôi muốn hỏi anh nhé, bây giờ nếu như tôi mua cổ phiếu của công ty này mà tôi để dài hạn thì tôi sẽ được lợi ích gì? Hiện tại với cái giá cổ phiếu bây giờ nó đang khoảng 49 mà mình lĩnh cổ tức là 5.000 mỗi năm thì bạn sẽ được lĩnh một cái lợi suất nó khoảng tương đương khoảng 11%, tức là gần gấp đôi lợi suất gửi một năm tại một ngân hàng trong top Big Four. Chào mừng quý vị khán giả của Chứng khoán Không Ngán. Sau một tháng tạm chia tay quý vị thì ngày hôm nay chúng tôi đã quay trở lại, và một trong số những nhân tố rất mới của chương trình này đó chính là tôi. Và xin tự giới thiệu với quý vị, tôi là Hồ Phương, người sẽ đồng hành cùng với quý vị trong chương trình ngày hôm nay. Và như thường lệ thì chúng ta sẽ cùng đến với chuyên gia Thành Thẳng Thắn. Trong các số trước thì tôi được biết rằng là anh luôn mang đến những thông tin thú vị về các công ty. Vậy thì ngày hôm nay anh sẽ mang đến thông tin về công ty nào và điều đặc biệt của công ty đó là gì ạ? Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu đến các bạn một công ty mà có một bề dày lịch sử phát triển đến hơn 28 năm. Và ngoài ra thì là một công ty rất là đặc thù trong ngành gỗ, vì là họ đã gọi là sản xuất được cái sản phẩm tiêu dùng cuối cùng, và là một doanh nghiệp mà có biên lợi nhuận cao nhất trong những cái doanh nghiệp niêm yết trên sàn hiện tại trong ngành gỗ. Đấy chính là doanh nghiệp gỗ Đức Thành. Vâng ạ, doanh nghiệp gỗ Đức Thành. Nghe tên thì tôi hình dung ra là những sản phẩm như là bàn, ghế, gỗ, tủ, đúng không ạ? Anh có thể chia sẻ rõ hơn là về sản phẩm của công ty này là gì được không anh? Gỗ Đức Thành thì có nhiều mảng sản phẩm, bao gồm là đồ nội thất trong nhà, trong phòng khách, kiểu là móc treo quần áo, cây treo quần áo, hoặc là đồ trong nhà bếp, thớt, giá để dao, vân vân, và đồ chơi cho trẻ em nữa. Đấy là ba mảng sản phẩm rất là rõ ràng của gỗ Đức Thành. Anh Thành thân mến, tôi có nghe được rằng là anh chia sẻ là biên lợi nhuận của Đức Thành là rất là lớn. Vậy thì anh có thể nói rõ hơn là vì sao, lý do nào khiến cho biên lợi nhuận này lớn hơn so với các nhà sản xuất gỗ khác cùng mảng này được không ạ? Ở đây chúng ta có thể nhìn thấy một số con số về cái biên lợi nhuận của gỗ Đức Thành luôn luôn nằm trên 30%. Thì nguyên nhân chủ yếu là so với các nhà sản xuất khác thì cái tỷ trọng doanh thu của gỗ Đức Thành chủ yếu là đến từ sản phẩm nhà bếp xuất khẩu sang thị trường Nhật, và một phần nhỏ là trong nội địa. Thì việc mà sản xuất trực tiếp từ cái nguyên liệu chính như là tre này, gỗ này, gỗ gọi là gỗ sơ chế từ trong nước mà sản xuất ra những cái sản phẩm tiêu dùng cuối cùng thì làm cho doanh nghiệp được hưởng toàn bộ cái phần lợi nhuận qua quá trình chế biến. Trong khi là so với cái đơn vị khác như là Sanimex, như là gỗ Thuận An, thì những cái đơn vị đấy là họ sản phẩm của họ thì lại là vừa là gỗ sơ chế để xuất khẩu đi, mà vừa là những cái sản phẩm mà chưa phải là sản phẩm cuối cùng, tức là nó chỉ là bán thành phẩm, như kiểu là bộ phận của sofa, bộ phận của giường, hoặc bộ phận nào đấy của những cái đồ nội thất trong nhà họ xuất khẩu đi, sau đấy là cái đơn vị order họ mới lắp ráp thành nội thất. Vậy là Đức Thành họ dùng nguyên liệu thô để sản xuất ra sản phẩm cuối cùng, đúng không ạ? Đấy là lý do mà khiến cho biên lợi nhuận của chúng ta cao hơn so với các công ty khác. Thực ra là nếu mà xét một cách công bằng thì cái doanh thu của gỗ Đức Thành không cao bằng những doanh nghiệp cùng ngành. Ở đâu đấy nó chỉ loanh quanh từ 300 đến 400 tỷ trong 5 năm vừa rồi. Nhưng mà tuy nhiên thì cái biên lợi nhuận rất là lớn, hơn 30%, nên là lợi nhuận gộp lúc nào cũng hơn 100 tỷ. Và phần lợi nhuận gộp này chỉ bị tiêu hao khoảng 20% để chuyển sang thành lợi nhuận sau thuế. Đấy là điều mà tạo ra một cái sự hấp dẫn của doanh nghiệp này. Vậy thì để có một cái chiến lược phát triển và tạo ra doanh thu tốt như thế thì tôi nghĩ rằng là vai trò của những nhà lãnh đạo, những người đứng đầu của công ty cũng vô cùng quan trọng. Vậy thì anh có thể chia sẻ về những nhà lãnh đạo công ty, anh có cảm thấy thích thú với đường lối dẫn dắt của họ được không ạ? Đức Thành là một doanh nghiệp mà có một người lãnh đạo mà đi cùng với doanh nghiệp từ ngày mới thành lập. Chính xác hơn đây là gọi là bà Lê Hải Liễu, người đã làm giám đốc của Đức Thành từ những năm 1993. Và đây tôi đánh giá là một trong những nhà lãnh đạo rất là tâm huyết với doanh nghiệp, khi mà đồng hành với doanh nghiệp trong tất cả các hoạt động định hướng cho doanh nghiệp, trong việc là lựa chọn phân khúc. Cụ thể hơn đây là phân khúc là chọn đơn hàng nhỏ nhưng mà có biên lợi nhuận lớn và chất lượng cao. Bên cạnh đấy thì trong những cái chương trình mà gọi là định hướng quảng bá hình ảnh sản phẩm của Đức Thành ra với công chúng thì bà Lê Hải Liễu tham gia rất là sâu sắc.
Nếu mà chúng ta để ý một chút là trong những cái chương trình quảng cáo hoặc là chương trình gọi là giới thiệu sản phẩm công ty trên TV thì chúng ta sẽ thấy là bà Lê Hải Liễu là gọi là xuất hiện trong hầu hết các chương trình, và cô ấy đã giới thiệu gọi là từng chi tiết, từng cái ưu điểm của sản phẩm, từng cái đặc điểm mà khác biệt của sản phẩm so với lại những cái sản phẩm trôi nổi ngoài thị trường bình thường. Cô ấy giới thiệu rất là chi tiết về những cái thớt của Đức Thành, là cái thớt của Đức Thành hơn cái thớt ở ngoài thị trường ở những cái khả năng như là chống lại vi khuẩn phát triển, độ bền, hay là những cái đặc tính mà gỗ bình thường hoặc là sản phẩm trôi nổi ngoài thị trường không đảm bảo được. Thì tôi nghĩ là với cái độ tuổi của chủ tịch cũng như là với cái tâm huyết của gỗ Đức Thành thì doanh nghiệp sẽ còn nhiều tiềm năng phát triển nữa. Anh Thành thân mến, trong phần đầu thì tôi có nghe thì anh nói rằng là công ty này rất là quan tâm đến lợi ích của cổ đông. Vậy tôi muốn hỏi anh nhé, bây giờ nếu như tôi mua cổ phiếu của công ty này mà tôi để dài hạn thì tôi sẽ được lợi ích gì? Thứ nhất là với tư cách một cổ đông dài hạn của Đức Thành thì nếu bạn mua cổ phiếu này cách đây 3 năm, mỗi năm bạn sẽ được hưởng một cái lợi suất cao hơn lãi tiết kiệm. Lấy ví dụ như là năm 2017 thì gỗ Đức Thành trả đến 65% cổ tức bằng tiền mặt. Tức là hồi đấy giả sử giá cổ phiếu khoảng 35.000 mà mỗi cổ phiếu nhận về 6.500 trừ thuế đi khoảng gần 6.000, tức là bạn sẽ lĩnh khoảng 18% tiền. Cao thế cơ ạ? Còn hiện tại với cái giá cổ phiếu bây giờ nó đang khoảng 49, mà mình lĩnh cổ tức là khoảng 5.000 mỗi năm thì bạn sẽ được lĩnh một cái lợi suất nó khoảng tương đương khoảng 11%, tức là gần gấp đôi lợi suất gửi một năm tại một ngân hàng trong top Big Four. Nghe có vẻ là rất là hấp dẫn đấy đúng không ạ? Vậy thì với những cái chính sách này và cái đường lối dẫn dắt của ban lãnh đạo công ty thì anh có thể chia sẻ thêm về tầm nhìn, về hướng phát triển của Đức Thành trong thời gian sắp tới, thời gian ngắn trong tương lai? Về mặt thực tế thì hiện tại thì trong năm 19-20 thì cái công ty đã đạt full capacity rồi. Nên là cái tiềm năng và tăng trưởng về mặt doanh thu trong ngắn hạn thì tôi đánh giá là chưa có. Tuy nhiên thì công ty cũng đang triển khai nhà máy mới. Thì khi mà nhà máy này đi vào hoạt động thì công ty sẽ có cái tăng trưởng về doanh thu, nhận những đơn hàng mới hơn, và cái gọi là cái thành phần chất xám và thành phần kỹ thuật ở trong sản phẩm cao hơn. Như thế thì lợi nhuận và biên lợi nhuận nó sẽ cao hơn hẳn, thì sẽ đem lại cái tăng trưởng về mặt dài hạn cho cổ đông. Nếu mà xét kỹ thì ở đây chúng ta có thể nhìn cái chart về cái cơ cấu cổ đông thì các bạn sẽ thấy là chủ tịch Lê Hải Liễu và những người liên quan thì đã nắm giữ một cái lượng cổ phiếu ở đây là khá lớn. Các bạn có thể nhìn con số cụ thể. Thì điều này nó như là một cái lời cam kết của chủ tịch đối với lại cái quyền lợi của công ty, cũng như là với những cái cổ đông mà đồng hành với công ty trong thời gian dài, không những được hưởng cổ tức cao hơn lãi suất tiết kiệm mà còn có cái sở hữu một doanh nghiệp có tiềm năng tăng trưởng về mặt lợi nhuận. Quý vị thân mến, trong chương trình của chúng ta ngày hôm nay thì tôi nghĩ rằng không chỉ tôi mà cả quý vị cũng rất là ấn tượng với vai trò của những nữ lãnh đạo. Trong tập trước thì chúng ta có nhắc đến bà Dung của P&G và bây giờ thì là bà Liễu của Đức Thành. Vậy thì tôi muốn anh chia sẻ rõ ràng và cụ thể hơn những thành tựu mà bà Liễu đã cùng Đức Thành đạt được trong thời gian đương nhiệm với vai trò là chủ tịch của công ty được không ạ? Chắc là cái con số mà thể hiện cái năng lực lãnh đạo cụ thể nhất chính là doanh thu của một doanh nghiệp rồi. Thì chúng ta có thể thấy là đầu tiên doanh nghiệp chỉ có 60 lao động và 105 triệu đồng vốn ban đầu. Thì bây giờ họ có 1.200 công nhân, 36.000 mét vuông xưởng sản xuất và một nhà xưởng mới sắp triển khai. Doanh thu của công ty thì liên tục tăng trưởng, đến hiện tại là đã đạt đến hơn 400 tỷ. Thì tôi nghĩ là đấy là những con số mà nó thể hiện cái tầm và tâm của lãnh đạo. Một con số là còn cái vốn ban đầu chỉ là 105 triệu, bây giờ doanh thu mỗi năm là hơn 400 tỷ, lợi nhuận từ 70 đến 91 tỷ hàng năm. Tôi nghĩ rằng những con số này đó là những cái bằng chứng không thể nào mà sinh động hơn về vai trò cũng như là tâm huyết của bà Liễu cũng như là tập thể ban lãnh đạo công ty dành cho Đức Thành trong suốt thời gian qua, đúng không ạ?